đồ này chọn đấy chọn chặt chọn lưng này ôi cái chợ kho nè cái chợ ba đó sẽ phi đo này ngày chọn
đấy nật nát nó cắn nữa cắn nó đựng cắn nó đựng đấy phí khả năng là cút chó vẫn đang gọi là tận nào ấy còn ăn bơ tận nào ấy
miền tây ada nó tẹt đùng chỗ không tôi chết mày chấp đọc bạn quạt là một tô quạt luôn quạt